Trong một buổi thuyết pháp, khi Đức Phật đang giảng đạo cho các cư sĩ và Phật tử, có một người đàn ông đứng dậy chắp tay thưa rằng: Bạch Thế Tôn, vợ chồng con ngày nào cũng cãi vã, chúng con sống chung dưới một mái nhà, nhưng lòng người đã xa cách. Những lời yêu thương ngày trước giờ chỉ còn lại trách móc và tổn thương. Con thật sự không hiểu vì sao cuộc hôn nhân của mình lại trở nên như vậy. Xin Thế Tôn từ bi chỉ dạy. Đức Phật nhìn người đàn ông bằng ánh mắt từ bi. Ngài im lặng giây lát rồi hỏi: Này cư sĩ, khi mới thành thân, hai người có yêu thương nhau không? Người đàn ông đáp: Đã có, Bạch Thế Tôn. Đức Phật lại hỏi: Thuở ban đầu, hai người có từng quan tâm, chăm sóc và nhường nhịn nhau không? Người đàn ông đáp: Đã có. Đức Phật gật đầu: Nếu vậy, sự đổ vỡ hôm nay không phải xuất hiện trong một ngày. Nó đã được gieo từ rất lâu mà con không nhận ra. Người đàn ông cúi đầu lặng im. Đức Phật từ tốn nói: Không có ngôi nhà nào tự nhiên sụp đổ chỉ sau một đêm. Không có một cuộc hôn nhân nào tự nhiên tan vỡ chỉ sau một lần cãi vã. Mọi kết quả đều có nguyên nhân của nó. Nhân câu chuyện ấy, Đức Phật quay sang các Phật tử và dạy rằng: Này các thiện nam tín nữ, người đời thường đau khổ khi hôn nhân tan vỡ. Có người oán trách số phận, có người trách người bạn đời thay lòng đổi dạ, có người trách hoàn cảnh, nhưng rất ít người chịu nhìn sâu vào nguyên nhân thật sự. Một ngôi nhà không thể tự nhiên sụp đổ trong một ngày. Một thân cây không thể tự nhiên khô héo chỉ sau một đêm. Một cuộc hôn nhân cũng vậy. Mọi đổ vỡ đều bắt đầu từ những nguyên nhân rất nhỏ, nhưng lặp đi lặp lại trong thời gian dài. Đức Phật nhìn các Phật tử rồi tiếp tục: Có những người sau khi kết hôn không còn cố gắng lao động. Họ khỏe mạnh nhưng lại sống dựa dẫm vào người bạn đời. Mọi gánh nặng cơm áo, tiền nhà, tiền học của con cái đều đặt lên vai người còn lại. Ban đầu người ta còn cảm thông, người ta tự nhủ rằng rồi mọi chuyện sẽ khá hơn. Nhưng năm tháng trôi qua, sự cảm thông dần biến thành mệt mỏi dần biến thành thất vọng, và thất vọng lâu ngày sẽ sinh ra xem thường. Người đời thường nghĩ rằng thiếu tiền làm hôn nhân đổ vỡ, nhưng thật ra điều làm hôn nhân đổ vỡ nhiều hơn là sự thiếu trách nhiệm. Tiền ít vẫn có thể sống cùng nhau, nhưng khi một người phải gánh vác tất cả, còn người kia chỉ biết dựa dẫm, sự tôn trọng sẽ dần mất đi. Đức Phật lại dạy: Lại có những người không biết đủ. Gia đình chỉ có khả năng sống một cuộc đời bình thường, nhưng tâm lại luôn muốn hơn người khác. Thấy người ta có xe đẹp thì muốn mua xe đẹp, thấy người ta có nhà lớn thì muốn nhà lớn, thấy người ta đi du lịch thì cũng muốn đi du lịch. Những đòi hỏi vượt quá khả năng, chẳng khác nào chất thêm đá lên vai người đang gánh nặng. Người chồng làm việc cực nhọc nhưng vẫn bị chê là kiếm chưa đủ. Người vợ tần tào hy sinh nhưng vẫn bị trách là chưa làm tốt. Lâu ngày, sự biết ơn không còn nữa, chỉ còn lại những lời than phiền. Mà nơi nào không còn sự biết ơn, nơi đó hạnh phúc rất khó tồn tại. Đức Phật tiếp tục: Lại có những người sau khi thành hôn thì không còn giữ gìn bản thân. Khi yêu nhau, họ luôn muốn mang đến những điều tốt đẹp nhất cho nhau, nhưng sau khi cưới lại cho rằng không cần cố gắng nữa. Không còn sự gọn gàng, không còn sự lịch sự, không còn sự quan tâm đến cảm xúc của người bạn đời. Điều làm người ta buồn không phải là tuổi già. Điều làm người ta buồn là cảm giác mình không còn được đối phương trân trọng. Khi một người không còn trân trọng chính mình thì rất khó mong người khác trân trọng mình. Đức Phật dạy: Lại có những người luôn muốn kiểm soát người bạn đời. Mọi việc đều muốn quyết định thay, mọi suy nghĩ đều muốn người khác phải nghe theo. Họ quên rằng hôn nhân là đồng hành chứ không phải cai trị. Khi một người luôn áp đặt, người còn lại sẽ cảm thấy ngột ngạt. Khi một người luôn muốn thắng, người còn lại sẽ không muốn chia sẻ. Lâu ngày hai người tuy ở chung một nhà nhưng trong lòng ngày càng xa cách. Đức Phật tiếp tục giảng: Lại có những người dùng lời nói như dao sắc, mỗi ngày đều trách móc, mỗi ngày đều chê bai, mỗi ngày đều nhắc lại lỗi lầm cũ của nhau. Họ không biết rằng có những vết thương trên thân thể sẽ lành, nhưng có những vết thương trong tâm phải mất rất nhiều năm mới có thể nguôi ngoai. Một lời xúc phạm trước mặt người ngoài, một câu xem thường trong lúc nóng giận, một lần mắng nhiếc trước mặt con cái, tất cả đều âm thầm lấy đi sự tôn trọng. Khi sự tôn trọng mất đi, tình yêu cũng dần mất theo. Đức Phật lại dạy: Lại có những người không kính trọng cha mẹ hai bên. Họ quên rằng trước khi trở thành chồng hoặc vợ, người kia đã là con của một gia đình. Xúc phạm cha mẹ của người bạn đời cũng chính là làm tổn thương trái tim của người ấy. Hiếu kính cha mẹ không chỉ là đạo làm con, đó còn là nền tảng để giữ gìn hòa khí trong gia đình. Đức Phật nhìn đại chúng rồi nói tiếp: Lại có những người luôn so sánh chồng mình với chồng người khác, so sánh vợ mình với vợ người khác. Họ chỉ nhìn thấy cái tốt của người ngoài mà quên mất những hy sinh thầm lặng ngay trong chính gia đình mình. Sự so sánh giống như ngọn lửa, nó thiêu đốt lòng biết ơn và làm lớn dần sự bất mãn. Cuối cùng người ta không còn nhìn thấy điều tốt đẹp nào nơi người bạn đời nữa. Đức Phật tiếp tục: Lại có những người không bao giờ nhận lỗi, họ luôn cho mình là đúng.
Mọi sai lầm đều là lỗi của người khác, mọi mâu thuẫn đều do người khác gây ra. Trong một cuộc hôn nhân, nếu cả hai đều muốn thắng thì gia đình sẽ thua. Người biết nhận lỗi không phải là người yếu đuối, người biết nhận lỗi là người có trí tuệ, bởi họ hiểu rằng giữ gìn hạnh phúc quan trọng hơn việc chứng minh mình đúng. Đức Phật kết luận: này các thiện nam tín nữ, người đời thường hỏi làm sao để giữ được hạnh phúc vợ chồng. Thật ra không có bí quyết nào cao siêu. Hãy sống có trách nhiệm, hãy biết lao động chân chính, hãy biết đủ, hãy biết ơn, hãy giữ lời nói hòa nhã, hãy tôn trọng cha mẹ hai bên, hãy lắng nghe thay vì chỉ trích. Hãy sửa mình trước khi muốn sửa người khác. Khi hai người cùng tu sửa bản thân, gia đình sẽ có bình an. Khi hai người chỉ nhìn lỗi của nhau, gia đình sẽ đầy sóng gió. Bởi hạnh phúc vợ chồng không được giữ gìn bằng những lời thề trong ngày cưới, nó được giữ gìn bằng cách đối xử với nhau mỗi ngày. Người biết gieo sự tôn trọng sẽ gặt được sự yêu thương. Người biết gieo sự cảm thông sẽ gặt được hạnh phúc. Và người biết tu sửa chính mình sẽ giữ được mái ấm lâu bền.